Đây là những câu trả lời của sư Thích Minh Tuệ với những câu hỏi của các YouTuber cùng bộ hành với Ngài trong thời gian ở Thái. Thầy nói rằng mình đang là người tu học theo Phật tổ. Dạ. Vậy việc người khác vái lạy thầy và xin thầy ban phước lành có làm tổn phước tu tập của chính bản thân thầy hay là không? Cái đấy con là đang người tập học cũng chưa đủ cái gì để mà nhận định lễ với lại ban phước cho ai. Mình không có ban phước hay giáng họa cho ai được. Mình không cho có cái gì đó, nhưng mà cái việc mà họ đảnh lễ hay làm cái gì đó thì nói chung là con thì tự mình nhìn thấy là chưa đủ, nhưng mà mình cũng không có mời họ đến nói họ mọi người đến để đảnh lễ hay là nói lễ lại mình cái gì với lại ban phước cho họ cái gì hết á. Nhưng mà họ tự làm thì mình nói chung là cái việc làm đó thì tự họ làm, nhưng mà mình không để ý. Nói chung là việc hoàn toàn nói chung là mình cứ tác ý nói là họ đang đảnh lễ Phật pháp tăng chứ không phải đảnh lễ mình. Nhưng mà con cũng mong rằng Phật pháp tăng thì gia hộ cho họ, mong cho họ được hạnh phúc tốt đẹp thế thôi, chứ mình đừng có nhận là mình. Thì con cũng xin phép hỏi thầy thêm là thầy đang trên đường hành trình nhé mà về đất Phật thực hiện cái ước nguyện của mình. Vậy thì sau khi đạt được cái ước nguyện, thầy có quay về cái cội nguồn đấy không ạ? Cội nguồn đất Phật á? Không, cái cội nguồn của mình nhé, cội nguồn của mình. Cái cội nguồn của mình, cái chỗ mình sinh ra, nói chung là tất cả đều do hữu duyên. Nếu mà có điều duyên thuận lợi tốt đẹp thì mình cũng quay về, mà nếu mà không đủ duyên hay chưa hết duyên rồi thì mình không quay về. Nói chung là tất cả đều là do duyên, nhưng mình cũng không nói là nhất định mình phải quay về hay là nhất định mình không quay về. Lỡ mình tuổi thọ mình hay là bệnh tật hay là một cái nguyên nhân nào đó không đủ thì mình cũng không được. Nhưng mà nếu mà đầy đủ duyên thì mình vẫn bình thường nhé, không có gì, vẫn quay về. Đấy, có câu hỏi cuối thì con cũng xin phép được hỏi thầy. Là sau khi mà hoàn thành cái ý niệm khai mở được những điều mà cần khai mở, thầy có muốn tạo dựng một cái ngôi chùa để thiết lập lại cái cách tu tập và lan tỏa kinh pháp của Phật tổ để lại cho đại chúng hay là không ạ? Cái này những cái mà ý niệm với những cái ngôi chùa là Như Lai Chánh Đẳng Giác đã lập rồi, đã làm rồi. Giờ mình chỉ có tập mà học theo với lại làm, chứ không phải tạo lập gì nữa, đã có sẵn. Ai tin thì cứ hành trì theo, tại vì theo giáo pháp của Như Lai thì chỗ nào cũng là chùa cả, chỗ nào cũng là giáo pháp, chứ không phải là nhất thiết phải một ngôi chùa hay là cái gì mới, hay là cần phải tạo lập. Không cần phải tạo lập gì cả, tự nhiên nó chẳng hạn như mọi người mà giờ tự nhiên bỏ làm điều ác, không làm điều ác nữa, chuyên làm điều thiện, giữ giới tu hành để đem lại hạnh phúc thì đó là chùa rồi. Tự mình không làm nữa, nên là cái đó đã có Như Lai Phật Thích Ca Mâu Ni đã làm rồi, mình không phải làm gì nữa, học tập theo là tốt đẹp. Con thì xin phép hỏi thầy 3 câu đó là cảm ơn thầy. Mô Phật. Phật sư phụ cũng đây là lâu lắm rồi. Trong suốt hành trình vừa rồi có thể thấy rằng là các sư cũng như là các anh trong đội hỗ trợ cũng đã có một cái hành trình rất dài từ Việt Nam qua đến Thái Lan. Vậy trong cái hành trình này thì sư phụ có thể chia sẻ cho Phật tử cũng như là bà con khán giả trên khắp nơi mọi miền Tổ quốc cũng như là trong và ngoài nước biết được là cái sự sắp xếp cũng như là cái sự bố trí hỗ trợ của hành mẫu cũng như là các anh em hộ pháp có được tốt đẹp không đối với các sư phụ cũng như là các thầy nhỏ ở trong đoàn, các sư nhỏ trong đoàn? Cái đi bộ hành này thì có những cái tốt đẹp và có những cái không tốt đẹp, nhưng mà rồi từ những cái không tốt đẹp rồi nó cũng thành cái tốt đẹp. Nói chung là mọi người thì học tập lẫn nhau cũng có cái này cái kia, nhưng mà mình kham nhẫn, mình học tập lẫn nhau rồi mình đem đến cái con đường, cái chỗ đúng hạnh phúc nhất. Với lại cái nữa là như anh con cũng nói là như anh Giáp, anh Hà với lại anh Báo, với lại một số người mà làm thiện nguyện hay giúp đỡ đó là con cũng nói rồi, nói với họ rồi,
họ không phải là giúp đỡ con với các thầy. Con cũng nói là họ giúp đỡ cho chính họ. Họ làm cho họ có được công đức thì họ tốt cho họ thôi, chứ không phải là nói là nhờ họ giúp đỡ. Mà ở trong khi đó là mình cũng giúp đỡ họ, mà họ cũng giúp đỡ mình, để tự họ giúp đỡ cho họ làm thì họ có cái việc tốt của họ có cái công đức của họ, mình cũng thế. Nhưng mà nói để họ rồi làm kể công kể kiếp như thế này thì con cũng nói rồi, con không cần như thế. Dạ. Tất cả mọi người đều quan tâm đến cái hành trình của các thầy từ Việt Nam qua Ấn Độ. Sư có mong muốn điều gì trong cái chuyến hành trình này khi đến đất Phật, và có thể cho mọi người biết rằng là sư sẽ đến đó và có thể ở đó bao nhiêu lâu sau khi những cái hành trình từ đây về đến nơi mà sư mong muốn? Dạ, cái chuyến bộ hành này thì của con đi là để bộ hành với học tập, với lại tu rèn luyện, học tập theo lời dạy của Đức Phật, từ rèn luyện cái khả năng kham nhẫn, chịu khó, với lại của mình đi bộ hành với lại về Đức Phật học để tri ân với Đức Phật, đảnh lễ, với lại đó là chỉ có mục đích chính là như thế. Còn không phải con cũng không mong muốn rằng làm khổ cho những người khác, hay là chẳng hạn như là mấy người mà anh Báo, anh Hà, anh Giáp, hay là một số người giúp đỡ mà họ tự nguyện, mà họ không thấy khó khăn, mà không cái công lao gì, hay họ tự giúp được, họ hoàn toàn không có vấn đề gì về riêng ai cá nhân thì họ giúp. Còn không giúp, không làm được thì con cũng không cần, nhưng cũng không đòi hỏi họ, không hề. Tự mình con đi với các sư phụ đây thì ai đi được thì họ cũng tự nguyện. Nhưng với lại con đi như thế này là học tập, chứ không phải là đi về giáo hội nào, của quốc gia nào, hay là đất nước, hay là của một đất nước nào hay cái gì. Nhưng mà chẳng hạn như đất nước hay là cái gì, ai hỗ trợ tạo điều kiện cho mình thì giúp đỡ thì càng tốt. Nhưng mà con mong rằng đi để học tập là để dẫn đến là mình không có cái gì cả. Mong rằng cũng không có cần phải có giấy tờ gì, mà ai cũng biết mình rồi, đi đến đâu họ cũng đồng ý, họ biết mình rồi họ cho mình được phép học tập, được phép đi lại, mà mình không làm ảnh hưởng gì đến đất nước của họ, ảnh hưởng đúng pháp luật thì con rất là mong muốn như thế. Còn đến Ấn Độ, từ nay cho đến Ấn Độ thì đường xá cũng rất là xa, nhưng mà mình chưa biết khi nào nó đến. Cũng không nói được là mấy ngày nó đến, nhưng mà tùy theo duyên mà con cũng đi cho nó nhanh nhất, hạn chế nghỉ ngơi. Nhưng mà hiện nay thì có một số đau chân chẳng hạn thì cũng phải nghỉ ngơi, chứ cũng không nói là được mấy ngày là tới được. Nhưng mà con vẫn bằng mọi giá nào thì lâu, mau hay là lâu thì con cũng đi được tới Ấn Độ. Tới được Ấn Độ rồi thì cũng do duyên, để xem ở đó có thuận duyên để đủ học không đã, chứ không luật pháp ở đó hay cái gì lại kêu không cho mình hay cái gì thì mình cũng phải đi, chứ cũng không phải là đâu phải của mình đâu, mình muốn như nào được. Cũng phải tùy thuộc vào cái luật pháp cái quốc gia. Rồi nếu mà tới đó mà được tu học tốt đẹp thì ở một thời gian an cư mùa mưa hoặc bao lâu thì do duyên, hay theo quy định của họ. Nói chung với lại cái khả năng học tập của mình nữa. Xong rồi đó thì con còn muốn bộ hành đi khắp thế giới, các châu như châu Âu, châu Úc, châu Phi, châu Mỹ, thì nói chung là tất cả đều đi đến thì đó là làm được đủ duyên thủ tục giấy tờ. Con muốn rằng là đi đến không những Việt Nam hay Lào, Thái hay là Campuchia hay là Ấn Độ hay Myanmar hay là châu Phi, châu Mỹ gì, con đều mong cho tất cả mọi người là đều được hòa bình hạnh phúc, đều cho phép mình được tự do học tập hay là bình đẳng được để tu học rèn luyện thì tốt đẹp. Dạ. Con xin một cuối cùng cảm ơn sư. Sau những gì đã diễn ra trong mấy ngày vừa rồi, qua những sự trao đổi thì sư có chia sẻ gì với các sư trong tăng đoàn của mình, cũng như là các sư đang tu tập 13 hạnh đầu đà, về cái kham nhẫn cũng như là cái câu chuyện trao đổi giữa sư và anh Báo để cho mọi người có thể rút kinh nghiệm và học tập theo được không?
Vâng, cái chuyện trao đổi giữa các sư thì con nói là con với các sư phụ là những cái người đang tập học. Cái mình học tập giữ giới, kham nhẫn với lại buông xả của mình là tốt đẹp nhất. Ai kham nhẫn được thì người đó hạnh phúc. Ai buông xả được thì người đó tốt đẹp, hạnh phúc, có trí tuệ bình đẳng. Cho dù họ có gây khó khăn cho mình, có gây khó hay là cái gì, anh báo hay là cái gì gây khó khăn hay làm gì cho mình ấy, mình cũng tư duy nói là đây là anh mình, cha mình, đây là người thân mình, người giúp đỡ cho mình nên là vui vẻ, bình đẳng, nhưng mình cũng không oán ghét, oán họ, mà cũng không có hoàn toàn là mình nương nhờ vào họ rồi bắt đầu mình sợ. Mình nói là phải có người này mới giúp mình đi được, chứ không có người này, không có anh báo thì không ai giúp được. Không có anh báo thì cũng có người khác làm thủ tục giấy tờ, nhưng mà họ làm được thì để cho họ làm, nhưng mà họ không làm đủ duyên nữa thì mình lại nói người khác kia họ đang làm tốt thì mình kham nhận, để nói chung là để cho ai cũng đều được tốt đẹp, mình cũng kham nhận được tốt đẹp, mà anh báo cũng kham nhận được tốt đẹp thì đều là hạnh phúc. Nhưng mà con cũng không có phải là cần thiết đấy là không có họ thì mình không đi được, nhưng mà cũng không phải là nói là hoàn toàn là ghét bỏ họ như kẻ thù, hay là cũng không có lệ thuộc, mà cũng không có ghét gì, vẫn bình đẳng. Họ hoàn toàn tự nguyện thì mình cũng vui vẻ thôi, cũng không có luyến ái với họ, mà cũng không có ghét bỏ họ, bình đẳng. Cũng cho dù có xảy ra cái kết quả như thế nào thì con cũng mong đều hạnh phúc tốt đẹp nhất. Dạ. Bộ Phật cảm ơn sư. Dạ. Sư vào trong. Thầy có thể cho con hỏi không ạ? Tại vì con có được nghe á, Dạ. là thân người như bọn con đây á, thì rất là mình cảm thấy rất là trân quý cái thân người của mình. Dạ. Nhưng mà con có được nghe nói là đối với các bậc thánh nhân Dạ. thì coi thân người thì giống như là bèo bọt, giống như là tạm bợ, giống như là ô uế, thì thầy có thể chia sẻ giúp con cái điều này được không ạ? Vâng, thân người nói chung là mình thì khi mình đây là tài sản quý nhất của mình có, đúng không? Mình đang nếu mà nó có thì còn có những cái khác, đúng không? Còn thân thì còn có vợ, còn có tài sản, còn có xe, còn có làm YouTube, còn có quay, còn có nói, không? Vẫn còn đi lại, vẫn còn chê bai, vẫn còn tranh giành hơn thua, đúng không? Vẫn còn chức quyền, vẫn còn này nọ. Nói chung là còn thân thì còn tất cả, đúng không? Còn sức khỏe thì có, đúng không? Mất rồi thì đâu còn gì nữa đâu, thì mình là quý đó. Nhưng mà khi đó là giờ mình có cái thân mình là cái chỗ trú tốt nhất của tâm mình bây giờ. Nhưng mà có một điều thánh nhân họ biết là cái thân này là bất tịnh, bẩn, hôi thối. Thánh nhân họ giải thoát được rồi là họ không cần ở đây nữa, họ có cái chỗ đến tốt đẹp hơn, có những cái quý giá hơn mà mình không nhìn thấy. Chẳng hạn như là giờ như anh A Chân Hoàng Sáu đấy, giờ mình đang thấy vào chuồng phân heo chẳng hạn, mình xúc như thế, hay là như con bò nó nằm trong chuồng heo như thế, trong chuồng bò như thế là nó nghĩ là tốt, nó sạch, nó quý, nó tốt. Nhưng mà con người nhìn đó thì thấy toàn lấm phân bẩn, đúng không? Nhưng mà đối với nó là quý giá tốt đẹp. Nhưng mà khi mà đối với con người thì chê nó bẩn thỉu, nó không cái gì. Nhưng mà con người cũng thế, thánh nhân họ tiến hóa đến cái cảnh giới thanh tịnh của họ thì họ cho thân này là bẩn. Tại vì trong này, tại vì khi mình rõ ràng là khi mình ăn thực phẩm, ăn cơm ở trên miệng thì rất sạch, đúng không? Cái gì mình ăn vào cũng rất là sạch. Nhưng mà khi mình đại tiện ra thì nó không có sạch chút nào cả. Ở trong bụng, nếu mà mình nhìn thấy một khách quan thì nó không sạch, mà mình đang ở trong đó. Thì khi mà họ đã thoát ra, họ không cần nữa một cái chỗ an trú tốt hơn. Họ cái thân này hôi gớm như thế thì họ cho là bẩn, mà cái thân này là khổ, vui thì ít, khổ thì nhiều. Đó, thì đối với thánh nhân là thân này thì bẩn ô uế, phàm vô địa, không xứng đáng đối với họ. Nhưng mà đối với mình, con người mình thì tối ưu, tốt đẹp nhất và còn quý giá. Nhưng mà cũng nhờ cái
phàm phu này hay là cái thân này mà nếu mà tu hành thì mới trở thành cái thanh tịnh, mới bỏ, mới giải thoát được, mới niết bàn được. Dạ. Con cảm ơn thầy. Dạ, thầy có thể cho con hỏi được không ạ? Là con có nghe thầy nói là phát nguyện tu hành vô thượng chánh đẳng giác. Dạ. Thầy cho con hỏi là hiện tại là thầy đang ở mức nào của vô thượng chánh đẳng giác, và thầy có biết thầy đang ở đâu được không ạ? Bởi vì con có được nghe thầy nói là phải qua bao nhiêu cái chu kỳ và qua bao nhiêu a tăng kỳ kiếp để đạt thành như thế, và có những kiếp người như các thầy đây thì đã tu từ rất nhiều kiếp rồi. Thì thầy có thể cho con được hỏi được không ạ? Dạ, cái nói chung là muốn để phát nguyện tu thành vô thượng chánh giác thì phải qua nhiều a tăng kỳ kiếp để nói chung là tu mà nhanh nhất á, theo kinh sách mà nói để lại thì phải trải qua 20 a tăng kỳ kiếp, tu theo là gọi là trí tuệ siêu việt, 20 a tăng kỳ kiếp với 100.000 đại kiếp quả đất thì mới tinh tấn tu hành, thì khi đó mới đạt vô thượng chánh đẳng giác. Đối với lại mà gọi là đức tin siêu việt thì phải mất 40 a tăng kỳ kiếp với 100.000 đại kiếp, mà đối với lại tu tinh tấn siêu việt thì phải 80 a tăng kỳ kiếp thêm 100.000 đại kiếp nữa, thì khi đó mới đủ phải làm đủ viên mãn 30 cái hạnh ba la mật bậc hạ, bậc thượng, bậc trung đó, thì khi đó mới thành được vô thượng chánh đẳng giác. Đó là mà thành được vô thượng chánh đẳng giác là cái to lớn, cái mà muốn mình giúp cho mọi người thì mình phải thành vô thượng chánh đẳng giác được. Như con phát nguyện vô thượng chánh đẳng giác đó thì con hiện tại thì không biết con là đang ở đâu, đứng a tăng kỳ nào, nhưng mà mình luôn tự nghĩ mình là mới sơ phất tâm, mới ban đầu, nói chung là mình chưa được cái gì hết á, chưa có cái gì hết á, nên là mình khi nào cũng nghĩ mình còn nhỏ, còn chưa gì, khi nào cũng phải nỗ lực tinh tấn tinh cần để tu hành, để may mắn đủ duyên, hay cũng nhờ 10 phương chư Phật với các vị hiền thánh họ hộ niệm, họ giúp đỡ cho, với vậy cũng nhờ mọi người giúp đỡ cho nữa, mọi người giúp đỡ bố thí cho, tạo cái điều kiện cho cái môi trường cho mình học tập, để mình một thời nào đó mình thành. Nhưng bây giờ mình cũng không nói, cũng không biết chắc là tôi ở giai đoạn nào, mình đâu nói được, nhưng mà mình cứ nghĩ mình là ở đầu tiên, mấy bước đầu tiên, mà có bước đầu tiên thì chắc chắn sẽ đến đích, từ mình không bước thì thôi. Nên là con cứ hãy bất kỳ chỗ nào để cho mình tinh tấn siêng năng, mình không có biếng nhác, mình biết mình là ai, mình cứ cắm cổ như con rùa mình đi, biết chắc chắn nó sẽ đến đích. Dạ. Thầy cho con hỏi thêm là mọi người cứ hay nói là thầy đã đắc đạo rồi, thầy đã thành vô thượng chánh đẳng giác rồi, và thầy cho con hỏi là làm sao để người đời nhìn ra được một bậc thánh nhân, làm sao để người đời nhìn ra thầy đã đắc đạo, và dấu hiệu mà khi mà thầy đã đắc đạo để bọn con nhận biết được là như thế nào, và nhờ vào đâu để bọn con biết được điều đó, thầy có thể chia sẻ cho con được không? Cái đắc đạo hiện nay thì họ nói như thế, nhưng mà hiện nay là không có chánh đẳng giác được. Với lại con là chưa phải đắc đạo, chưa cái gì cả. Khi nào mà mình đắc đạo được là tự chánh đẳng giác, là tự mình mới biết được. Khi đó thì nó không tham, nó không sân, nó không si nữa, nó không hôn trầm, nó không trạo hối, nó có tâm minh, nó có thiên nhãn, nói chung là lục thông đầy đủ. Nhưng mà con chưa có cái gì cả, nên là con chưa đắc, chưa chứng cái gì hết. Con đang là người tập học bình thường, nhưng mà một người đời mà muốn biết được Như Lai chánh đẳng giác như thế nào thì người đời không thể biết được, người phàm phu không biết được. Nhưng mà họ chỉ có theo dõi đời sống phạm hạnh của họ, có trong sạch giới luật, có viên mãn hay là cái gì để cái ngưỡng đó để họ biết đây là người có giới hạnh, có giới luật, có phạm hạnh, có trí tuệ, thế thôi. Chứ mình không thể nào mà một phàm nhân mà không thể nào biết được thánh nhân họ như nào. Chỉ có thánh nhân mới biết được thánh nhân. Dạ. Còn không thì mình chỉ xem đời sống giới luật của họ, chẳng hạn như họ sống không có sát sanh, không trộm cắp, không tà dâm, không nói láo, không uống rượu bia, không có xem phim ca nhạc, đờn ca sáo, không có sử dụng đồ dầu thơm nước hoa, ăn ngày một bữa, không nằm giường cao giường lớn, hay họ không cất giữ tiền bạc, họ không sử dụng như thế, rồi họ ba y bát,
thử để ý xem như thế rồi họ có phải như thế không. Nếu mà thấy lâu dài, nhiều năm, 5 đến 7 năm mà thấy họ như thế thì họ có giới hạnh. Bây giờ mình cũng không biết được họ chứng cái gì thành cái gì được. Nhưng mà trừ khi Như Lai thì họ biết được thì họ nói cho, thì như Phật Thích Ca Mâu Ni họ chứng được thì Đức Phật nói là họ là vô thượng chánh đẳng giác. Dạ, thì mọi người mới biết được. Vâng, A Di Đà Phật. Dạ, vâng, và thầy cho con hỏi đấy ạ, là con có nghe được là khi mà mình tu được bao nhiêu kỳ A La Mật ấy, để mình có thể nhìn xuyên không gian, xuyên màn đêm trong vô minh ấy, Dạ. thì mình phải tu như thế nào, hay là con người bình thường có thể đạt được điều đó hay không ạ? Vâng, con người bình thường có thể đạt được. Nói chung là phát nguyện thành thanh văn, A La Hán thì phát nguyện 100 đại kiếp, tu thành 10 cái hạnh Ba La Mật bậc hạ, thì sẽ đạt được cái trí tuệ xuyên màn đêm, màn vô minh, gọi là có tâm minh, giống như các ngài A La Hán, đệ tử Phật ngày xưa, hay là có những cái người mà hiện nay mà họ chứng quả dự lưu, họ vẫn nghe giáo pháp. Sau khi Phật nhập diệt rồi thì họ trở lại đây, họ chứng quả dự lưu, tái sinh lại ít nhất là 7 đời. Hay là độc giác thì họ vẫn tu vén màn vô minh, họ xuyên màn đêm vô minh được, họ vẫn thấy. Nhưng mà họ không phải là chánh đẳng giác. Họ vẫn có tâm minh, họ thấy được, họ vẫn giải thoát. Dạ, cái đấy là tu phải đủ thời gian viên mãn ít nhất là 100.000 đại kiếp để viên mãn 10 cái Ba La Mật đấy, bậc hạ. Dạ. Con cái đó thì con cũng nghe trong kinh điển nói thế, con cũng nói lại thôi chứ. Con này, đó là kinh sách nói như thế. Dạ. Và thầy cũng cho con hỏi là về thời Đức Phật ấy, thì đã là 2.600 năm rồi mà chưa có một người nào có thể là theo được, tu theo được mà thành vô thượng chánh đẳng giác hay thành Đức Phật ấy. Mà đến bây giờ khi mà các quý thầy, hay đặc biệt là thầy Minh Tuệ thì cũng đã tu theo 13 hạnh đầu đà, và được mọi người cũng nói rằng là thầy là một cái người là truyền nối lại của thời Đức Phật, và thầy cũng là một người mà giữ giới rất tốt, và trong những cái người mà đã tu hành và từ trước giờ là cũng chưa có ai mà tu được như thầy. Vậy thì thầy có thể cho con hỏi là về thời Đức Phật thì sau này có truyền kiếp lại cho một người nào đó để giữ giới tốt hay là tu tập tốt để thành được một Đức Phật như ngày xưa hay không? Bởi vì mỗi ngày á, thì chúng ta được biết là thời Đức Phật thì đã xa xưa rồi, mỗi ngày một mai một đi. Thì con cũng thắc mắc là không biết là sau này thì có ai sẽ là tiền thân, cũng như là người nối tiếp để mà truyền giảng đạo về Phật tiếp theo không ạ? Vâng, có, sau này thì có. Phật Thích Ca Mâu Ni đã thủ ký cho ngài Metteyya, sau này sẽ thành Phật Di Lặc. Khi mà trong kinh sách nói con người đạt 8 vạn tuổi thì ngài ra đời truyền lại, giảng lại giáo pháp này. Nhưng mà bây giờ thì không có, tại vì giáo pháp của ngài vẫn còn tồn tại, vẫn còn lưu truyền, nên là ai cứ vẫn làm theo giáo pháp này, tinh tấn tu hành thì sẽ đạt đến quả giải thoát. Nhưng mà không phải là chánh đẳng giác bây giờ. Hay là chẳng hạn như giờ con thì bây giờ thì hiện tại thì đầy người ta tinh tấn tu hành, chứ không phải là một mình con đâu. Đầy con thì không có cái gì. Con ngày xưa ở đời thì con là nói là một là ở nhà làm ăn để sinh sống, hai là đi tu hành. Thì đi tu hành thì mình phải hết sức khả năng của mình gìn giữ giới luật. Cho con cũng hiện nay thì cũng không gọi là thánh nhân, hay là cũng chưa thành cái gì, đang là tập học, kiên trì gìn giữ giới, tu 13 hạnh đầu đà, vẫn đang trên con đường tập học để đến. Với lại con cũng mong rằng tập học, với lại cũng mong rằng mọi người hiểu đến được cái chánh pháp của Phật Thích Ca Mâu Ni đang lưu truyền. Tập học được chút nào thì tốt đẹp chút đấy. Con ngày xưa cũng nghĩ, khi biết được rồi nói là cuộc sống là khổ đau thì sợ đọa địa ngục, ngạ quỷ súc sinh, thì con sợ cái điều đó. Thì con nên là phải đang tranh thủ khi thân này còn. Nói là thân người thì họ thánh nhân thì họ nói là không quý giá, nhưng mà con người thì quý giá, nên là vẫn còn khỏe mạnh. Còn đấy thì còn một chút thời gian, mấy chục năm nay thì con phải tranh thủ bòn mót chút công đức
để trước khi về cõi chết, để tránh khỏi đọa địa ngục ngạ quỷ súc sinh đã, chứ chưa gọi là mong rằng cái gì to lớn. Nhưng mà khi đã hiểu biết thì con cũng nói là mình đã biết được cái giáo pháp này rồi thì đặt niềm tin vào Như Lai phát nguyện thành vô thượng chánh đẳng giác, giống như ngài dạy đến một thời tuy là nhiều a tăng kỳ kiếp, nhưng mà con vẫn kiên trì để đền đáp cái công ơn của Như Lai. Với lại con cũng giữ giới siêng năng kiên trì để cảm ơn mọi người Phật tử cho cơm, đi các thực họ cho cái cơm, cái nước uống, cái chỗ nghỉ để đền đáp là không lừa dối họ, nên là con mới kiên trì gìn giữ giới. Nên là con không muốn lừa ai như thế, là con phải nỗ lực để thấy như thế thôi, chứ không phải là chứng đạo chứng đức gì hết. Con họ cho con cái cơm, cái ăn, cái chỗ ở thì con cũng cảm ơn họ như thế. Nên là con tu hành để bây giờ thấy có nhiều người như thế, nhưng mà thực tế con tu hành này không phải để danh lợi, cũng không phải là đảng phái, cũng không phải làm chính trị, hay cũng không phải tổ chức, không phải cần cái gì hết. Tự mình nỗ lực, tự mình cho mình như thế thôi, chứ không có mục đích khác. Dạ, ai gì được Phật. Dạ, ai gì được Phật. Và thầy cho con hỏi là con thấy các thầy cũng đang phát nguyện để đến Ấn Độ, đảnh lễ bốn thánh tích ở Ấn Độ, và thầy cho con biết được cái ý nghĩa về hành trình này, cũng như là cái điều phát tâm lớn nhất mà bây giờ cũng đang là cái hành trình mà các quý thầy đang đi ấy. Thì thầy cho con hỏi là khi mà đến Ấn Độ để đảnh lễ bốn thánh tích như thế thì sẽ đem lại điều gì cho các quý thầy, và cái hành trình đó thì sẽ có ý nghĩa như thế nào? Dạ. Để cho con biết. Đem đi đến để đảnh lễ, cái thứ nhất là chưa đến được. Đi trên đường là có cái cung đường, có cái giai đoạn cho mình để tập học, thử thách, kham nhẫn, kiên trì. Trên đường đi là rất là khó khăn, nhưng mà nguy hiểm nữa, mình nhẫn nại, mình kiên trì nữa. Họ nói, họ chửi rủa, hay họ gây khó khăn, hay thậm chí họ bắt bớ hay đánh đập làm như này, nhưng mà nhờ vả người này người kia. Nhưng mà để tập cái không tham, không sân, không si mê với họ, cái tốt đẹp. Với lại cũng mong rằng cho mọi người biết đến hạnh người tu là như thế này, như thế kia, để họ hiểu biết về người tu hành một chút. Nếu mà họ hiểu được thì cũng tốt đẹp, nhưng mà họ không hiểu được cũng tốt đẹp, kệ, mình cũng không biết. Tại vì giáo pháp của Như Lai thì đã có Như Lai lo rồi, mình không phải lo cái điều đó nữa. Cái thứ hai là đến đảnh lễ bốn thánh tích là con với các sư phụ thì con không biết, nhưng mà riêng con thì đến đảnh lễ đó là cái điều vinh dự, cái điều tốt đẹp, được phước báo, được đảnh lễ để cúng dàn xá lợi, hay đảnh lễ tháp, hay là đảnh lễ những cái nơi bậc thánh nhân Như Lai như thế, đều có phước báo, đều có tôn kính ngài, để được ngài gia hộ cho mình, để được tăng thêm cái phước báo công đức cho mình, để họ hộ niệm cho mình, để đặt niềm tin cao thượng vào đó. Cái đó là mình niềm tin tuyệt đối vào chỗ đó, thì mình cũng thể hiện được về đó là nhờ cái giáo pháp như thế mà mình bớt khổ đau. Mình đến đó thì về để mình tri ân, mình học như lá rụng về cội. Mình về đó thì con thấy là ai mà được đến đó thì đảnh lễ thì hạnh phúc tốt đẹp với người đó, chứ không có phải là không tốt đẹp. Nên là con phải về đó để đảnh lễ học tập, kể cả khó khăn cỡ nào thì đều tốt đẹp. Còn đi thế giới này thì mục đích là để rèn luyện cho mình, về đi đến chỗ này chỗ kia để có cái cung đường cho mình rèn luyện. Mình đi với lại mình thực hành có phải giống như lời Như Lai dạy hay không, nó có đúng như thế không. Khi mình đi mình chiêm nghiệm, mình thấy đúng như thế thì mình mới biết được. A Di Đà Phật.